Các bạn có nhìn thấy cái mà nghĩ là nhìn thấy không? Đố các bạn đây là trái gì? Chào các bạn, Nghĩa xin giới thiệu các bạn đây là cái dây bí đao của Nghĩa. Các bạn thấy trái bí đao tự siêu to khổng lồ không? Siêu to khổng lồ. Hôm trước là nó như vậy nè, nó treo toàn ten ở đây nè, xong rồi cái nặng quá nó tịch xuống rồi đứt cái dây luôn. Là bây giờ là mình sẽ phải đi thu hoạch nó thôi. Nghĩa tính để cho nó lớn tí xíu nữa để mà Nghĩa làm mứt bí đao ấy, nhưng mà bây giờ phải làm thôi nha. Nó rớt xuống rồi để sao được nữa. Ở bên đây nữa này, ở bên đây thì có thêm 2 trái này. Đây, một cái bự, một cái bự nữa. Nhưng quên đeo cái găng tay này, chút xíu nữa là có đang gì chắc ngứa là chắc chết. Rồi cái bí đao mới nhớ là mình chưa có mặc cái áo khoác và mình chưa có đeo găng tay vào. Lạng quạng là tối nay ngồi để mà gãy chắc chết luôn, cho nên thôi là Nghĩa vào Nghĩa lấy áo khoác với lại găng tay bảo hộ cho chắc ăn đó. Bây giờ thì Nghĩa sẽ thu hoạch cái dây bí đao này, dọn dẹp cái khu này cho nó trống, xong rồi thì coi như là hết vụ mùa hè. Cái khu đằng kia thì chưa có dọn, chắc dọn chiều hôm nay cái chỗ này thôi, tại vì không có thời gian, cho nên làm được cái nào hay cái đó. Đây là trái bí đao đầu tiên, bự ghê chưa, chắc cái 3-4 kg gì đó. Một quả. Quả thứ hai, đây là một quả siêu to khổng lồ thứ hai nè. Nó mất tiêu cái dao cắt rồi. Đây. Đây là quả thứ ba. Cái quả này nè các bạn, hôm trước nó nằm ở đây rồi, nằm vậy nè, cái sau cái nó nặng quá cái rớt xuống vậy luôn đó. 3 trái. Thế là xong. Cảm ơn mày nha bí đao. Hôm trước cái dây này nè nó bò ra trên đây sung lắm, cái trái này nó phát triển nó lớn lên, cái hình như là giống như kiểu là một cái dây nó không có nuôi nổi hết hay sao, cái là bắt đầu là nó chỉ nuôi cái trái này thôi, xong mấy trái kia nhìn thấy rất là ra non rồi đó, nó nhìn rất là sung, nhưng cuối cùng rồi nó cũng héo rụng hết trơn, thì có lẽ là nó không có đủ dinh dưỡng để nuôi hết 3 trái này, cho nên chọn là hy sinh những trái kia. Bây giờ mình thu hoạch được 3 trái này rồi, 3 trái này giờ vô không biết làm cái gì cho nó hết đây, làm mứt, nấu sâm bí đao, rồi không biết làm gì tiếp nữa. Còn bây giờ thì là dọn vườn. Theo những gì mình biết thì cây bí đao đó mọi người, nó thuộc họ bầu bí cho nên nó rất là thiếu tích nắng ha. Và nếu mà thiếu nắng thì dường như nó không có nở hoa và nó không có kết quả được. Nó phải có nắng nhiều. Tuy nhiên theo quan sát của Nghĩa thì ở Úc này đó, nắng quá nắng thì lá nó bắt đầu là nó héo mọi người, nó sụ xuống hết trơn, nhìn rất là thảm. Cho nên thì thường vào những ngày mà nắng nóng là Nghĩa phải ra phun nước cho nó để cho nó tươi tỉnh được tí xíu. Người ta thường ta nói là trời đang nắng mà phun nước lên thì nhiều khi cây nó bị cháy lá nó chết luôn, nhưng mà theo Nghĩa thấy thì phun nước lên thì cảm giác như là cây nó tươi tắn trở lại, nó đỡ bị héo hơn, mình cũng cảm thấy an tâm. Chứ trồng cây chăm cây cưng như trứng mỏng, ra nhìn thấy nó sụ lá hết trơn, nhìn thấy chịu sao nổi mọi người, phải tìm cách đùm cứu nó chứ. Bây giờ thì tôi phải cuộn cái đám thân bí đao này, lá thân gì tôi cuộn hết, đem bỏ vào cái thùng ủ phân cái đằng kia, để mà tận dụng mấy cái phần rác dư này làm phân hữu cơ. Cái dây bầu này thì Nghĩa thu hoạch sớm cho nên là nó không có bị phấn trắng đó. Thường mấy cái họ bầu bí giống như kiểu bí ngòi á mọi người, để khoảng qua mùa thu đông đó là bắt đầu trời lạnh là tự nhiên nó có phấn trắng hết trơn à. Mà khi mà lá cây mà nó có phấn trắng vậy thì không có nên đem đi ủ phân, tại vì những cái loại nấm đó nó không có chết,
mình ủ phân vô đó thì khi mà mình lấy cái phân đó mình đem ra mình bón là những cây khác thì những cái bào tử nấm nó có thể bay lên và nó bám lên lá thì tiếp tục là làm cho cây bị phấn trắng nữa đó. Mọi người có thấy cái bờ kè gọi là bờ kè đi bằng xi măng đó không? Hồi xưa chỗ đó nó là một cái dốc đó. Bao nhiêu nước mưa mà có mưa là nó chảy xuống dốc hết, xong rồi theo cái đường nước nó chảy xuống dưới cống hết trơn, cho nên nghĩa phải xây cái bức tường nó lên để mà đổ đất vô, rồi xong thì mưa thì nó sẽ giữ nước lại thì mình trồng cây cối nó sẽ tốt, chứ còn nếu không trên dốc thì bao nhiêu nước mưa nó chảy hết trơn, cảm thấy uổng lắm. Ở Úc này nước nó quý như vàng nè mọi người, nước uống nè, nước nấu ăn nè, nước tắm rửa, nước rửa xe nè, nước tưới cây nè, tất cả đều chung một nguồn nước hết mọi người. Bây giờ thì tôi sẽ biểu diễn tuyệt kỹ cho mọi người xem nha. Tuyệt kỹ thứ nhất đó là quét bằng chổi. Tôi nhớ hồi tôi còn học khoảng cấp 2 á, là má hay kêu quét nhà lắm. Tôi cố gắng là tôi quét thật kỹ nha, kiếm hết tất cả mọi ngóc ngách, kêu quét cho kỹ thật kỹ. Nhưng mà lúc nào hai má tôi mà kiểm tra lại má tôi quét lúc nào cũng ra rác, không biết tại sao, rất là ngộ luôn á. Và hồi đó cũng hay bị rầy là quét cái gì mà đứng cái tướng song sổng vậy mà quét cái gì, ý là nói là tôi đứng thẳng đơ đó mọi người, nhưng cái tướng người ta vậy ai biết làm sao mà được. Một cái dáng quét rác rất là hiên ngang, không sợ giông bão của cuộc đời, không sợ nắng mưa cơ mà, vậy thì phải khen chứ sao lại chê ha. Nói xàm cho vui thôi mọi người, chứ hồi xưa má tôi cực lắm, tại vì nhà thì 3 đứa con trai, cha cũng là nam em luôn, thì có mình má là nữ, cho nên mọi thứ mọi việc trong nhà má làm hết trơn. Thì tôi đâu có phụ được gì đâu, làm được những việc vặt vặt thôi, má sai gì làm đó thì cũng làm theo kiểu của con trai làm thôi, chứ đâu có khéo léo như con gái được đâu. Mà má tôi yêu cầu cao lắm nha mọi người, làm mà cho qua là bị rầy chết luôn á. Nhờ vậy mà tôi cũng biết làm việc nhà được chút ít. Rồi, giới thiệu cho mọi người, đây là tuyệt kỹ thứ hai. Đây là một công phu mà tôi học được ở Úc, đó là cái máy phun. Không có phải quét bằng chổi nữa, mà chỉ cần lấy cái máy này thổi bay hết tất cả mọi thứ lá cây bụi bặm gì là bay sạch bóng luôn. Hên có cái máy này, chúng thôi quét cái này chắc chết luôn. Có điều là nó hơi ồn, hy vọng là mọi người không cảm thấy phiền nha. Xong, chỉ là sạch bóng, láng o. Còn đây là ba anh em nhà Bí Đao. Tụi mày cố gắng chịu khó nằm ngồi đây đi nha. Anh không có đem tụi mày vô trong nhà đâu, để đó đi, chừng nào tao thu hoạch thêm cái dây bên kia nữa rồi tao xử tụi mày cùng lúc. Nằm đây nha, ráng chịu khó chịu đựng cái nắng cái gió của 3 ngày tới nha. Cảm ơn mọi người đã xem video. Mọi người nhớ bấm nút like, share và subscribe kênh của Nghĩa nha.